experiencing. Bước thứ hai gọi là bước kháng cự, đó là khi mà cơ thể bắt đầu có những cái tác động để mà chống chọi lại với stress. And the third stage is what we call the exhaustion stage. If you are constantly, that is chronically exposed to stress, then there are changes that are occurring, important changes that are occurring in your physiology as a consequence of the chronic exposure to a stressful situation. Cái bước thứ ba, cái bước thứ ba người ta gọi là bước kiệt sức. Đó là khi mà chúng ta bị stress trong một thời gian rất là dài, chúng ta phải chống chọi trong một thời gian rất là dài, thì cái stress nó sẽ gây ra một số cái thay đổi rất là lớn về mặt sinh lý của chúng ta, và chính vì vậy mà cái giai đoạn này nó gọi là giai đoạn kiệt sức. Anselier proposed what is now generally accepted in the field of the study of stress, and it's called the two-view system, system view of the impact of stress upon our physiology. Ông Anselier ông đưa ra một cái quan điểm về stress mà đến bây giờ nó vẫn được chấp nhận, nghĩa là rất là nhiều năm rồi vẫn được chấp nhận. Ông gọi là cái quan điểm hai hệ thống của stress, và bây giờ chúng ta sẽ nghiên cứu cái quan điểm hai hệ thống như thế nào. So when we take a look at this, then there are two very important physiological things that are happening when we're exposed to stress. First of all, what we see is that there's a change in the brain. The brain is sending signals to the anterior pituitary, which then signals the adrenal cortex to secrete these very important hormones that are called glucocorticoids. Đầu tiên thì khi mà cái tác nhân gây stress nó tác động đến não bộ, thì não bộ nó bắt đầu nó chuyển các cái thông tin đó, các cái phản ứng đó đến cái nơi đầu tiên mà trên bảng chúng ta thấy, đó là người ta gọi là thủy trước tuyến yên. Thì khi mà sau mà chuyển cái signal, mới là cái dấu hiệu về stress, năng là nó duy trì chuyển hóa năng lượng và duy trì huyết áp. Vì vậy mà cái vấn đề mà sinh lý của trong nghiên cứu về stress rất là quan trọng. Đó là cái phim data trong nghiên cứu về stress. And the other thing that's happening at the same time, again, the brain is influencing our sympathetic nervous system to stimulate the adrenal medulla, which secretes what are called catecholamines, norepinephrine and epinephrine. Đồng thời với lại tác động đến cái thùy trước tuyến yên rồi vỏ thượng thận và cái hormone vỏ thượng thận, thì cái tác nhân gây stress đó cũng tác động đến hệ thần kinh giao cảm một cách đồng thời, và sau đó nó tác động đến cái tủy thượng thận, và cuối cùng là nó tác động đến hai cái hormone. Thì hai cái hormone này, một cái nó ở tủy thượng thận và nó làm tăng huyết áp của con người, và cái thứ hai là một cái hormone nó làm nhịp tim đập nhanh hơn để cơ thể bắt đầu chuẩn bị chống lại nguy hiểm. Now, here's what stress can do to you. I've listed 5 major things that stress can do. Stress can change the way in which hormones are being produced in your body. Stress can actually kill and shrink cells in your brain. It can also add fat to your abdomen. Stress can also unravel your chromosomes, cause your chromosomes to change. And lastly, it can make us much more susceptible to disease. Đây là những cái mà stress có thể làm với chúng ta, và tôi khu chú nó lại thành 5 cái vấn đề lớn nhất. Thứ nhất đó là stress nó làm thay đổi cái việc sản sinh ra hormone. Thứ hai là stress nó có thể giết chết và nó có thể làm co các cái tế bào hệ thần kinh, tế bào não. Thứ ba là stress nó tăng thêm mỡ ở bụng, phần bụng. Rồi tiếp theo là chuyện này rất là thú vị, đó là stress nó không chỉ làm thay đổi cái việc sản sinh ra hormone, mà nó còn làm thay đổi nhiễm sắc thể. Lát nữa chúng ta sẽ có một cái nghiên cứu nói về cái chuyện này. Và cuối cùng là nó làm cho chúng ta nhạy cảm hơn với bệnh tật, có nghĩa là mẫn cảm và dễ bị bệnh tật hơn trong cuộc sống. Now, I want to tell you about some older work in this area before I get to some of the new work. This is research that was done at Rockefeller University in the United States some years ago by a psychologist by the name of Jay Weiss.
Bây giờ chúng ta bắt đầu làm quen với những cái nghiên cứu, và cái đây nghiên cứu đầu tiên của Jay Weiss là một ông ở Rockefeller University ở Mỹ. In the research that Jay Weiss has conducted, he's asked two very important questions. What happens if you're in a situation where you can control stress versus being in a situation where you can't control stress? Also, what happens to you if you can predict when stress is coming versus not being able to predict when stress is coming? Hai câu hỏi nghiên cứu mà Jay Weiss đặt ra trong nghiên cứu của mình. Câu hỏi thứ nhất đó là chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta ở trong một tình trạng là chúng ta bị stress nhưng chúng ta có thể kiểm soát được nó, hay là chúng ta không thể kiểm soát được nó. Câu chuyện thứ hai là điều gì xảy ra nếu chúng ta ở trong tình trạng stress nhưng mà chúng ta có thể dự báo được nó, dự đoán được nó, hay là chúng ta không thể nào dự đoán được nó. So this is an experiment that was done some years ago. It's a little bit complicated, but I'll go through it very slowly because it's very interesting. Và đây là cái nghiên cứu mà đã được làm nhiều năm trước, nó rất là phức tạp, nhưng mà tôi sẽ cố gắng đi chậm chậm để chúng ta cùng hiểu, bởi vì nó rất là thú vị. Jay Weiss is using rats in his laboratory. He takes 3 different rats. The rat in this cage has in front of it a wheel. The rat can learn to turn the wheel in order to shut off shock that's being administered to its tail. Ok, ông ta sử dụng 3 con chuột và ông ta nhốt 3 con chuột đó vào trong 3 cái củi và cái bẫy chuột như là cái củi chuột như thế này. Và cái con chuột đầu tiên á, thì ngoài cái việc là cái đuôi của nó bị cột vào một cái nơi mà có thể xốc cái đuôi, thì nó còn có thể quay cái vòng cái bánh xe ở trước mặt để nó ngắt cái xốc đi đó. Có nghĩa là các anh chị hiểu được là nó có thể kiểm soát được cái xốc đó. The rat in the middle here also has a wheel in front of it. This rat also is going to be shocked to its tail, but it's going to be shocked at the same time that this rat is being shocked. But this animal has no control in this situation because turning the wheel does not turn off the shock. Cái con chuột thứ hai á, nó cũng ở trong tình trạng y hệt như con chuột đầu tiên, chỉ có khác có một cái là cái bánh xe mà nó quay á, nó không có gắn đến một cái nơi nào để ngắt cái shock đó hết. Có nghĩa là nó không làm gì để ngắt cái shock đó được cả. And the rat that's on the right here, this rat is not connected to the shock at all. This rat is not being exposed to the shock that this animal and this animal are being exposed to. This animal is a control animal. Và cái con thứ ba, thực ra trong nghiên cứu nó gọi là nhóm đối chứng. 2 con đầu là trong nhóm thực nghiệm và con thứ ba là trong nhóm đối chứng. Có nghĩa là con này thực ra để làm màu mè vậy thôi chứ nó không bị cái gì hết. Cái đuôi của nó không có bị gắn vào cái nơi short điện và nó cũng chả bị làm sao cả. Người ta làm như vậy để người ta so sánh 2 nhóm với nhau. And what Jay Weiss does is he takes a look at the stomachs of these rats and ulcers. Okay? How many ulcers do we see in the stomach of this rat that you see right here that can control and shut off the shock, this rat that has no control, and this rat right here that is not being exposed to the shock at all? Và ông ta kiểm soát cái vấn đề thứ nhất, đó là vấn đề bụng của con chuột, cái dạ dày của con chuột, và coi là nó có những cái viêm loét gì ở bên trong hay không. Giữa 3 cái con chuột này, con đầu tiên là bị stress nhưng mà có thể control được, nghĩa là kiểm soát được. Con thứ hai là không thể nào ngắt được cái điện đó để ngắt được cái dòng shock của nó, và con thứ ba là hoàn toàn không bị gì hết, không bị stress gì hết. Ulceration has been used as a measure, a biological measure of the effects of stress. And if you take a look at this figure that you see right here, this animal that received no shock, our control animal, has very few of any ulcers. Again, we're looking at the length of the ulcers that we see in the stomach. This animal that is exposed to the shock and can avoid the shock or even escape the shock, right? In this situation, this animal has some ulceration, but nowhere near as much as the animal that has no control over the shock at all.
Và đây là cái bảng so sánh về cái vấn đề là bị viêm loét cái dạ dày của con chuột, mà cái độ cao nhất của nó là 2 mm. Thì ở cái con chuột mà không có bị cái sót nào thì các anh chị thấy là cái về độ viêm loét nó rất là ít. Ở con chuột mà nó bị sót nhưng mà nó có thể kiểm soát được cái chuyện đó thì mức độ nó cao hơn, nhưng mà vẫn ở mức độ khoảng hơn 1 mm. Còn cái con chuột mà nó bị sót và nó không kiểm soát được thì cái độ viêm loét của nó rất là lớn. So the important thing to take away from this is that there's a psychological factor here. That is, if you have control in a situation, right, in a stressful situation, the degree to which you respond to that stressor in terms of changes in your biology are much less than if you have no control. So again, this whole concept of psychological control is a very, very important one in terms of reducing the effects of stress upon physiological systems. Vấn đề mà chúng ta đang nói đến ở đây sau cái kết quả nghiên cứu này đó là một cái vấn đề về mặt tâm lý, nghĩa là khi mà chúng ta có được cái sự kiểm soát cái tình thế, mặc dù tình thế nó gây stress nhưng mà chúng ta có kiểm soát tình thế đó thì nó sẽ gây ra ít phản ứng cho cơ thể hơn và nó ít tác động đến vấn đề về mặt sinh lý của chúng ta hơn. Và đây là một vấn đề của tâm lý học. So as we go along, we're going to be seeing more and more that it's this lack of control that is so important in our lives. It's telling us, it's showing us the impact of stress upon us. If you do not have control, then that stressor is going to have a much greater impact upon you. Tiếp nối cái quan điểm đầu tiên, quan điểm thứ hai đó là nếu mà chúng ta không có học được cách để kiểm soát cuộc sống của chúng ta và kiểm soát những cái tình thế đó thì cái stress thứ hai nó sẽ gây ra nhiều cái tai hại hơn cái đầu tiên và chúng ta sẽ càng ngày càng mất kiểm soát trong cuộc sống. Now let's change the situation a little bit more. Let's do this. Let's have a situation now where the rat can not only control whether or not it's going to be stressed, but it can predict exactly when it's going to happen. In another experiment, what Weiss did was this. He had a rat in a box where there was a little light. The light would come on, and that would tell the animal that the shock was going to follow about 10 seconds later. But if the animal turned the wheel, that would prevent the shock from occurring at all. So now we have a situation where the animal can actually predict when the stressor is coming and can have complete control over the situation, can actually prevent the stress, prevent the shock from occurring. Do you think I can translate on that? Absolutely. Ok, bây giờ là tình huống thứ hai, tôi sẽ cố gắng để nói lại cái này tại vì không đi kịp, nhưng mà tôi sẽ giải thích được cái này. Tình huống thứ hai đó là con chuột này như là trong thí nghiệm vừa rồi là nó bị gắn cái đuôi của nó vào cái shop và một con thì có thể quay được cái bánh xe và chặt được cái shop đó, và một con thứ hai là không thể là quay được bánh xe nhưng không chặt được stress đó. Bây giờ một thí nghiệm khác cũng Weiss làm luôn, đó là ông đặt một cái đèn nhỏ ở trong cái hộp mà chứa con chuột, và khi mà cái đèn nó sáng lên một cái thì qua một số lần kinh nghiệm con chuột nó sẽ biết được là khi mà đèn sáng lên thì again, the animal with no shock, no ulceration. The signaled shock, now we have predictability, right? You get very low levels of ulceration, really comparable to the control condition. And unsignaled shock that you see right here, this results in the highest level of ulceration. He has no light in the box, right? Right. Yeah. Rồi, và bây giờ là một cái bảng so sánh thứ hai. Chúng ta còn nhớ cái con chuột thứ hai á, là cái độ viêm loét trong dạ dày của nó rất là cao, nhưng mà bây giờ nó đã thấy được là có cái đèn rồi và 10 giây sau là bắt đầu sót tới, và khi mà nó dự báo được cái chuyện đó thì cái độ đó nó giảm rất là rõ ràng. So then, if you have control of stress, if you can predict when stress is coming, then that's going to result in the lowest level of the effects of stress upon you in terms of physiological changes. Như vậy nếu chúng ta có được sự kiểm soát ở trong stress và chúng ta dự báo được nó thì chúng ta sẽ ít bị tác động hơn bởi stress đến cái vấn đề sinh lý của chúng ta và đến cơ thể của chúng ta.
Now, these stress effects that were observed some years ago by Jay Weiss, at first, many thought that it was related to the increased level of cortisol production. But then, some years later, scientists began to reevaluate this and realize that the effects of the stress were really due more to changes in the immune system. And with changes in the immune system that you see when you're exposed to stress, you become more susceptible to a variety of different diseases, to parasites, and to bacteria. Và đây là những cái mà quan trọng hơn rất nhiều, đó là cái hệ miễn dịch của chúng ta nó có bị tác động rất là lớn, và khi mà hệ miễn dịch bị tác động thì chúng ta sẽ nhạy cảm hơn với bệnh tật, với lại vi khuẩn, và lúc đó thì chúng ta sẽ dễ mắc rất nhiều bệnh ở trong cuộc sống. Now, let's move forward to more recent work done by a brilliant Stanford psychologist by the name of Robert Sapolsky. Robert Sapolsky has been studying baboons in Africa for many years. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi đến một cái nghiên cứu vô cùng thú vị của Sapolsky. Sapolsky là một nhà nghiên cứu về stress của Đại học Stanford, và ông làm cái nghiên cứu này trên một cái giống vượn ở Phi Châu. When we take a look at animals that are the most dominant animals in the social hierarchy in baboons and compare them to the animals that are the least dominant, we call them submissive animals. The dominant animals are constantly exhibiting aggressive behavior towards those submissive animals. And what is happening in terms of the physiology and the behavior of both the dominant animals and the submissive animals is very interesting. Và ông ta nghiên cứu trong cái bầy khỉ, bầy vượn của Phi Châu đó, và ông ta thấy là nó chia ra làm hai loại vượn. Một loại là những cái con dominant, có nghĩa là con ở thế cái thượng phong của nó, là những con mà bắt nạt những con khác, những con thuộc dạng chủ ở trong cái bầy đó. Và những con mà thuộc dạng là nghe theo vâng lời nhiều hơn thì ông gọi là submissive. Và ông nghiên cứu cái hành vi của hai cái loại vượn này, và ông thấy rất nhiều điều thú vị trong stress. Dominant animals have low adrenaline levels. Dominant animals have low glucocorticoid levels. Remember that stress response that we talked about earlier? They have low blood pressure, low heart rate. They have a very, very healthy immune system, and they have normal reproductive ability. Và đây là kết quả nghiên cứu của ông về những cái con vượn thì cơ thể sẽ tiết ra cái hormone này. Cái hormone này cũng ít. Thứ ba là cái huyết áp của mấy con này thấp. Thứ ba là cái nhịp tim thấp. Thứ tư là cái hệ miễn dịch của nó hoạt động rất là tốt. Và cuối cùng là khả năng sinh sản là bình thường. Nhưng mấy con này không bị stress hết, bắt nạt người khác rồi. When we then take a look at submissive animals that are exposed to this constant stress of being attacked by more dominant, aggressive animals, here's what we see. Submissive animals have high adrenaline, high glucocorticoids, high blood pressure, high heart rate, reduced immune function, and not surprisingly, reduced reproductive ability. And in their brain, their hippocampus is much smaller. It's a very important part of our brain that's involved in memory. Ok, và đây là bây giờ một kết quả vô cùng thú vị. Những cái con vật mà nó bị bắt nạt ở trong bầy đàn đó, thứ nhất là cái adrenaline của nó là cao. Thứ hai, glucocorticoids là cái hormone tiết ra khi bị stress rất là cao. Thứ ba là huyết áp cao, nghĩa là khi các bạn bắt nạt huyết áp các bạn rất là cao. Và bị bắt nạt, bị bắt nạt, yeah. Cảm ơn mấy bạn này. Tiếp theo là cái nhịp tim của mấy con này là cũng cao luôn. Cái hệ miễn dịch là bị ảnh hưởng rất là trầm trọng, nghĩa là nó dễ bị bệnh hơn. Tiếp theo là khả năng sinh sản cũng bị ảnh hưởng, cái này rất nguy hiểm nha. Và cái cuối cùng đó là cái hồi hải mã, là cái kích thước của nó sẽ nhỏ hơn những cái con mà bắt nạt người khác.
Như vậy thì cái hồi hải mã theo chức năng của hồi hải mã là cái nơi thực hiện nhiệm vụ ghi nhớ, và nó có một cái chức năng là lưu giữ tất cả mọi thứ ký ức của chúng ta trong hồi hải mã đó. Đó là nơi để ghi nhớ, để memory. Cho nên là khi mà chúng ta bị stress rất là lâu ngày á, thì cái hồi hải mã nó bị co lại, nghĩa là trí nhớ chúng ta bị ảnh hưởng. So these submissive animals then have all the characteristics of an organism that is at great risk in terms of its health. Như vậy thì những cái con ở phía bên tay phải của chúng ta này nè, là nó rất là dễ bị ảnh hưởng bởi stress, và nó thuộc nhóm nguy cơ, là nhóm nguy cơ liên quan đến rất nhiều vấn đề về mặt sinh lý. Then Sapolsky discovers something by accident. This is something that we call serendipity. It's very important in scientific research when you see something that doesn't really fit into everything that you've been studying. Và đây là cái chuyện mà ngày hôm nay thực ra thầy rất là muốn nói với các anh chị và các bạn nghe. Đó là trong nghiên cứu nó thường hay xảy ra accident, có nghĩa là một cái chuyện rất là bất ngờ. Cái chuyện bất ngờ này á, không ai giả thiết hết. Các anh chị mà làm nghiên cứu biết sẽ đặt một vô vàn giả thiết. Nhưng mà sẽ có những chuyện xảy ra rất bất ngờ và nó không có trùng khớp với bất cứ một cái giả thiết nào của chúng ta cả. Nó là một chuyện bất ngờ cuộc đời thôi. Và đây là những gì mà Sapolsky đã tìm ra một cách bất ngờ trong nghiên cứu của ông. So what happens is there's a resort near where Sapolsky has been studying these baboons for 15, 20 years. And they have a garbage dump near the resort, and the animals that he's studying, the baboons, find the garbage dump, they start to eat the garbage, and unfortunately, in that garbage, there's tuberculosis, and many of the animals start to die. Và cuối cùng là đây là câu chuyện của nghiên cứu rất là thú vị. Ở gần đó có một cái bãi rác bị ô uế, và mấy cái con mà nó thuộc dạng là hung hăng ở trong bầy đàn, nó ra đó nó ăn đống rác ở ô uế này, và kết quả là nó bị lao phổi và nó chết. Robert Sapolsky was very depressed. He sees now what is happening, that many of his animals are dying, but he makes an important observation. The animals that died, that tended to die, were the most aggressive, dominant animals. Đầu tiên thì ông Sapolsky, ông Robert Sapolsky, ông rất là buồn, là bởi vì mấy con vật mà ông đang nghiên cứu nó bị chết. Sau đó ông phát hiện ra là những cái con chết này là những con mà nó hung hăng nhất ở trong bầy đàn. So, his accidental discovery then, what happens is now the animals that are left begin to socially affiliate with other animals that start to enter that troop. Those animals are not as aggressive. Those animals are more social. And what happens is the dynamics of the culture of that troop dramatically changes. They also show a much lower level of change in terms of hormones, all these risk factors that Sapolsky found in his previous research. Now we have a culture of social affiliation in which the animals now are kinder to each other. The animals don't exhibit anywhere near the level of aggression towards one another, and that's having an impact upon their health. It's improving their health, and it's improving the culture, that is the way in which they socially communicate with each other. Oh my God! Really? Rồi, sẽ cố gắng ôn lại nguyên cái phần vừa rồi. Thầy rất là hăng hái, không dám ngưng lại. Cái câu chuyện như sau: khi mà những cái con mà nó hung hăng nhất trong bầy đàn đó nó chết đi, thì những con còn lại là những con mà chúng ta hiểu được là nó ít hung hăng hơn hoặc là hiền hậu hơn, thì bắt đầu là nó kết nối lại thành một cái ba đàn mới, và bắt đầu nó tiếp nhận những cái con khác mà nó bắt đầu cùng vào cái đàn của tụi nó. Có nghĩa là bây giờ nó lập giống như lập ban hội mới vậy đó, thì mấy thằng ở chỗ kia là chết hết rồi, bây giờ nó lập ban hội mới, thì những cái con mà nó vào ban hội mới này nó cũng là những cái con hiền lành giống như cái con mà chưa bị chết còn lại như thế này.
Và chúng ta ở đây thấy đây là cái phát hiện vô cùng thú vị của Sapolsky và phát hiện rất là bất ngờ trong nghiên cứu, và ông không giải thích chuyện này, ông không biết chuyện này luôn, chuyện này tự xuất hiện ra thôi. Đó là những cái con mà nó còn sống lại là những con mà ít hung hăng hoặc là nó hiền hậu hơn, thì nó bắt đầu tạo ra một cái sự tương tác hoàn toàn mới trong nhóm. Có nghĩa là nó không bị bắt nạt những con khác, bởi vì không còn con nào hung hăng bị bắt nạt hết, cho nên tụi nó bắt đầu một cái sự tương tác trong bầy đàn hoàn toàn mới, là sự tương tác một cách rất là nhẹ nhàng, rất là vui vẻ, social affiliation. Chả biết dịch cái này là tiếng Việt nó như thế nào, như là sự liên kết mang tính dễ chịu, tương tác với nhau. Và ông bắt đầu coi lại cái mức độ mà hormone, rồi mức độ toàn bộ những cái mà chúng ta coi ở slide trước của những con này á, là nó giảm rõ rệt. Có nghĩa là khi mà bắt đầu có sự tương tác tích cực, sự tương tác hiền hậu giữa các cái con vật này với nhau á, mặc dù trước đây là cái mức độ của nó là cao nha các anh chị, nghĩa là những con mà bị bắt nạt này nè, bây giờ một khi mà bắt đầu tụi nó có một cái văn hóa mới tương tác với nhau rồi á, thì những mức độ đó nó giảm rõ rệt, và trong một thời gian dài là những cái chuyện này được giữ ở mức rất là tích cực. Bạn thấy thú vị không ạ? So now remember that finding, because now we're going to take a look at some human research. Và các anh chị phải nhớ cái này, bởi vì bây giờ bắt đầu đi đến con người. This is a very famous piece of research that was done by a British scientist by the name of Michael Marmot. Và đây là một cái nghiên cứu được thực hiện bởi Michael Marmot, một nhà nghiên cứu người Anh. Hôm qua thì những ai đi cái buổi tâm lý học hay ứng dụng ở đầu tiên thì đã biết cái này rồi. Marmot was studying the British civil service system, which is highly stratified. It's like our baboons that we were just taking a look at. Ông nghiên cứu những cái viên chức làm trong nước Anh, những người mà được viên chức làm theo kiểu như là giống như trong xã hội Việt Nam của chúng ta thôi, nghĩa là những người quan chức cấp cao rồi thấp hơn, thấp dần đến mức cái cuối cùng của xã hội. What we see in the lowest grades of the civil service system, people that are doorkeepers, messengers, clerks, that is, they're on the lower part of that stratified system, they have great risk for health problems. Things like cardiovascular disease, diabetes, and obesity. They have a much higher risk factor for this, much higher level of this in comparison to those individuals, administrators, that are at the highest levels of the hierarchy, that social, highly stratified system for civil service in Great Britain. Khi mà ông nghiên cứu và ông thấy là những cái người mà ở một cái vị trí thấp hơn trong xã hội, nghĩa là những công việc người ta làm nó thấp kém hơn, ví dụ như là những người mà giữ nhà, rồi những người đưa thư, những anh chị thư ký chẳng hạn, thì ông ta thấy là mấy người này người ta có cái mức độ stress cao hơn những người mà ở cầm quyền, những người cấp cao hơn của người ta. Và cái stress này nó thể hiện ở chỗ là những vấn đề về sức khỏe như là bệnh về tim mạch, như là bệnh tiểu đường hoặc là bị béo phì. So these lowest grades are like your submissive baboons, okay? And the high grades here, the administrators, are like your dominant baboons. Yeah. Và chúng ta nếu mà so sánh với cái nghiên cứu của Sapolsky về các cái con vượt ở Phi Châu á, thì chúng ta thấy được là mấy cái người mà làm trong xã hội mà làm những nghề mà thấp kém hơn á, thì người ta nó giống như là những cái con vượt mà nó bị bắt nạt ở trong bầy đàn. Còn mấy người mà làm ở chức vụ cao hơn trong xã hội thì giống như là mấy con này bị bắt nạt người khác. But here's what is so interesting and important about this research. One thing that you probably know is that in Great Britain, like in many other countries, they have socialized medicine, meaning that everyone has the same level of health care. It's not like the administrators have better doctors, better availability of medical care. Everyone has the same level of medical care. So this has nothing to do with the quality, or the absence of quality of medical care that you can experience in that country. Và có một điều thú vị là ở nước Anh cũng giống như một số cái nước khác, đó là người ta có cái vấn đề bảo hiểm về mặt y tế, và chính vì vậy mà cái thuốc mà người ta sử dụng để có thể chống lại bệnh tật nó gần như là bằng nhau ở tất cả mọi người, không phải là người nào giàu hơn thì sẽ thuê được bác sĩ giỏi hơn.
Nhưng mà khi mà có medical care có nghĩa là cái bảo hiểm về y tế thì người ta được chăm sóc như nhau. Vì vậy cái vấn đề ở đây không phải nằm ở thuốc men, không phải nằm ở vấn đề là người ta được chăm sóc sức khỏe tốt hơn. So when Marmo studies this, and he finds that in situations where they're able to change the amount of stress that those lower level civil servants are exposed to, when they have more input into making decisions and a more social affiliative kind of culture, then what happens is the poor health of those civil servants that are low in the hierarchy begins to change and it becomes much better. Như vậy nếu vấn đề không phải nằm ở thuốc men, ở sự chăm sóc về mặt y tế thì vấn đề nằm ở đâu? Ông ta làm một thực nghiệm như sau, đó là trao quyền nhiều hơn ảnh hưởng đến quyết định cho những cái người mà giữ cái mức độ thấp ở trong xã hội. Và khi mà người ta được tham gia vào việc ra quyết định, người ta được đưa ý kiến của người ta để có thể ảnh hưởng đến quyết định, thì tất cả những vấn đề của sức khỏe của người ta nó bắt đầu nó được tiến triển. Có nghĩa là nó có những tích cực và có những thay đổi về mặt tích cực. So the message then, give people control. Give people control into the important decisions that are being made, whether it's the company that you're working for, or the college or university that you're working for, or Fortune 500 company, or a government. Give people input into decision making, and that is going to allow them to more control their situation and reduce the amount of stress that they're exposed to. Như vậy cái thông điệp là cho dù là bạn có làm việc ở đâu đi nữa, mặc dù là một cơ quan chính phủ hay là cơ quan tư nhân, mặc dù là công ty hay là trường học, hãy trao quyền cho con người để người ta có thể kiểm soát được tình thế, để người ta có thể ảnh hưởng đến quyết định chung, để người ta có thể có tiếng nói. Và khi đó thì người ta sẽ có sức khỏe tốt hơn và người ta ít bị ảnh hưởng bởi stress hơn. So let's take a look at some of these other effects of stress that scientists have discovered. This worker at the National Institute of Health, a woman by the name of Carol Shively, has been taking a look at what happens in dominant and in submissive primates. Và bây giờ chúng ta lại chuyển qua một cái nghiên cứu khác của tiến sĩ Svare, là một người ở Viện Y tế Mỹ, và bà ta nghiên cứu cái ảnh hưởng của stress đến cái bệnh mặt vằn ở con vượn, mà con vượn thuộc dạng cả hai loại, đó là con vượn mà hung hăng và con vượn yếu thế hơn. Take a look at these arteries here. This is a normal artery that you see. This is an artery of an animal that's a low-ranking animal, and you get these buildups of plaques that's going to prevent the normal blood flow that goes to the heart. This is coronary heart disease. This is what you see in submissive animals. Ở đây là trên bảng ở bên tay trái của chúng ta là cái hình mô tả hai cái động mạch. Một cái động mạch của cái con mà nó hung hăng nó rất là bình thường, còn ở cái con mà nó không hung hăng á, con mà nó bị yếu thế hơn á, thì các anh chị thấy cái màu vàng vàng đó là những cái vữa, cái ván mà nó bị dính ở trong đó, và nó ngăn trở máu lưu thông ở trong người, nghĩa là máu lưu thông qua động mạch, thì nó bị những cái ván đó, những cái mảng bám đó nó bị chặt lại. So you see, coronary disease develops in these submissive animals. They gain a lot of weight in their abdominal area. That's a high risk factor for health problems. And what we also see is that they have fewer dopamine receptors in the brain. That's a very important neurotransmitter in your brain that helps you to experience pleasure in a normal way. If you don't have enough of those receptors, typically that's associated with individuals that become depressed and are unhappy. Và như vậy chúng ta thấy là cái việc mà nó hình thành những cái mảng bám ở động mạch đó, nó gây nên cái bệnh động mạch vành ở những con khỉ mà nó bị bắt nạt, bị ăn hiếp. Và chính vì cái chuyện này mà những con khỉ này bắt đầu có mỡ ở trong bụng. Và cuối cùng là cái việc quan trọng hơn đó là những cái thụ cảm về mặt dopamine, nghĩa là cái hormone, cái dẫn truyền thần kinh mà nó tạo ra chúng ta sự cảm giác thoải mái trong cuộc sống, cảm giác dễ chịu.
thì nó yếu hơn rất là nhiều, nó ít hơn rất là nhiều. Now I want to talk about some especially important work from a Nobel Prize winning scientist in the United States. I want you to imagine for a few moments that you are, let's say, a woman that is on the front lines every single day of taking care of a disabled child. Can you imagine how stressful that is? Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem một cái nghiên cứu mà được giải Nobel. Thử tưởng tượng là chúng ta là những người mà phải chăm sóc cho một đứa bé mà có nhu cầu đặc biệt, đứa bé khuyết tật, ngày nào cũng phải làm cái việc đó hết. Or also consider maybe a woman who is taking care of her husband. Her husband's become disabled. She has to do everything for him. She has to feed him. She has to clothe him. I think we can agree that these are highly stressful situations. Hoặc là tưởng tượng chúng ta trong một tình huống khác là chúng ta là một người phụ, một người chồng hay một người vợ mà phải lo lắng chăm sóc cho một người chồng hay một người vợ của mình mà tự nhiên bây giờ bị mất sức, không thể làm việc được nữa hoặc là bị khuyết tật. Và chúng ta có thể đồng ý với nhau rằng đây là những cái tình huống mà vô cùng căng thẳng, ngày nào cũng diễn ra hết. Chúng ta phải mặc quần áo cho người ta, chúng ta phải cho người ta ăn, thậm chí chúng ta còn phải dọn vệ sinh cho người ta nữa. Và chuyện này diễn ra mỗi ngày. Thì cũng đồng ý với nhau là chuyện này rất là stress. So, again, here's a mother taking care of a disabled child. Again, a very stressful situation. Here is a woman taking care of her husband who's been disabled. And these researchers, Elissa Epel, who is a psychologist, and Elizabeth Blackburn, who is a biologist who won the Nobel Prize for her work in this area, they begin to study these women in terms of their chromosomes. So now we're taking a look at molecular level at what is happening in an individual that is exposed to a very stressful situation. Và đây là bây giờ chúng ta nói về hai tình huống, đó là một người mẹ phải chăm một đứa con bị khuyết tật và một người vợ phải chăm một người chồng cũng bị khuyết tật luôn. Và đây là hai nhà nghiên cứu mà được cái giải Nobel đó. Thứ nhất đó là Elissa Epel và thứ hai là Elizabeth Blackburn. Người đầu tiên là chuyên gia tâm lý và người thứ hai là bà là một nhà sinh vật. Thì bây giờ người ta sẽ nghiên cứu để coi là cái thành phần nhỏ nhất ở trong cơ thể chúng ta, đó là nhiễm sắc thể, nó bị ảnh hưởng như nào với stress. This is a photomicrograph of chromosomes. Take a look at these red caps that are at the end of these chromosomes. When you age, when you get older, those caps begin to fray. They start to fall apart. That's a normal process that occurs with aging. But what Epel and Blackburn found was that in these women that are exposed to these very stressful situations, those caps begin to fray prematurely. Bây giờ là cái hình cuối cùng ở bên tay phải của chúng ta là cái hình phóng to của nhiễm sắc thể. Chúng ta thấy là ở hai đầu của nhiễm sắc thể nó có một cái phần màu đỏ mà chúng ta gọi là cái mũ màu đỏ, cái nón màu đỏ đó, cái nắp màu đỏ đó. Thì khi mà chúng ta lớn tuổi hơn, chúng ta càng ngày già đi, thì cái nắp màu đỏ nó càng ngày nó càng tách xa dần ra khỏi cái nhiễm sắc thể. Cái đó là chuyện bình thường của việc lão hóa. Nhưng mà bây giờ ở những người phụ nữ mà phải chăm con mà bị khuyết tật, hay là những người phụ nữ phải chăm chồng bị khuyết tật á, thì cái nắp màu đỏ đó nó bắt đầu nó rời xa luôn ngay từ khi người ta còn rất là trẻ. Nghĩa là bắt đầu cái đầu mút của cái nhiễm sắc thể này bắt đầu nó tách ra. This is accelerated biological aging that is occurring in these women that are exposed to this stressful situation. So indeed, those telomeres, those protective caps, again, they're degrading, and they're degrading at a very, very rapid rate in the case of these women that are exposed to this stress. Và điều này cho thấy là khi mà ở trong tình trạng stress ấy, thì cái stress đó nó làm cho cái việc là con người ta lão hóa diễn ra nhanh hơn rất là nhiều. Blackburn, and this is her Nobel Prize winning work, has discovered this enzyme, it's called telomerase, that now can be used to inject into individuals to repair that damage
and indeed to prevent that damage from occurring. Trong cái nghiên cứu được giải Nobel của bà Blackburn này thì bà tìm ra một cái enzyme tên là telomerase. Cái này nó có thể giúp để tiêm vào những cái người mà bị cái vấn đề này, và nó có thể giúp kết nối lại cái nắp đỏ đó. Here's another very interesting study done by Tessa Roseboom. She's a Dutch psychologist. She's been taking a look at the outcome of the World War II occupation of the Netherlands in terms of how it impacted women who were carrying children, that were pregnant with children during that period of time. Và bây giờ chúng ta cùng đi về Hà Lan để tìm hiểu một cái nghiên cứu được thực hiện bởi một nhà nghiên cứu người Hà Lan tên là Tessa Roseboom. Và cô ta nghiên cứu cái vấn đề là hậu chiến, sau chiến thế giới thứ hai, là ở những người phụ nữ mà mang thai trong cái nạn đói diễn ra ngay sau chiến thế giới thứ hai. So when we take a look at these pregnant women, they were exposed to incredibly high levels of stress and malnutrition. They did not have very much to eat at all. Và những cái người phụ nữ Hà Lan mà cô ta nghiên cứu là những người mà bị tai nạn đói nó ảnh hưởng, và trong khi mà mang thai thì không có được ăn đầy đủ thức ăn. And when Roseboom started to take a look at their offspring when they got older, she found all kinds of health problems associated with this. These children were susceptible, more susceptible to a variety of different diseases like diabetes and obesity, cardiovascular disease, higher rates of psychiatric disorders like schizophrenia, for example. In other words, what was happening here was that the offspring that they were carrying, right, they're in a very stressful situation, and indeed there are obviously some very important kinds of neurodevelopmental changes that were occurring in these offspring that made them more susceptible, higher risk factor for a variety of different disorders. Và trong cái nạn đói đó thì chúng ta cũng hiểu được là hậu chiến rồi đó thì nó gây ra rất nhiều stress cho những người phụ nữ mang thai này. Và khi mà những đứa con của họ sinh ra thì Tessa Roseboom cô ta nhìn và cô ta thấy được là trong cái nghiên cứu mà longitudinal, có nghĩa là nghiên cứu mà kéo dài thời gian của cô ta, thì những đứa bé đó thứ nhất đó là nó sẽ nhỏ hơn những đứa bé khác cùng tuổi và cùng sự phát triển. Thứ hai là khi mà những đứa bé này bắt đầu lớn lên á, thì những cái người mà trưởng thành từ những đứa bé mà sinh ra với những người phụ nữ bị stress và đói trong nạn đói này, thì người ta thường dễ bị những cái bệnh như sau là bệnh tiểu đường, bị béo phì, rồi những bệnh về tim mạch hay là bị tâm thần phân liệt, hoặc thậm chí là bị những cái rối loạn về mặt hệ thần kinh. So stress can have long-term effects. In this case, long-term effects on the offspring. Và chính vì vậy mà chúng ta kết luận được là stress nó có cái tác động rất là lâu dài về mặt cơ thể của con người, và nó ảnh hưởng đến rất nhiều thứ về mặt sinh lý. Yet another very interesting study here done at Rockefeller University by a researcher by the name of Bruce McHugh, very distinguished psychologist, a behavioral neuroscientist, who has taken a look at the cells of animals that are exposed, the cells in their brain, in the hippocampus of the brain. Part of the brain is very important for memory. And what they find is that an animal that's been exposed to very chronic stress has very different cells. Here's what we see in terms of dendrite formation in cells of a chronically stressed animal. And here's what we see in a normal animal that has not been exposed to stress. Rồi bây giờ ông ta cũng so sánh. It's changing your risk factor in terms of illness, right? You're at much higher risk of illness when your immune system has been compromised by prolonged stress. Những cái stress lâu dài, lâu ngày, gọi là âm ỉ trong cuộc sống ngày nào cũng gặp, thì nó thứ nhất là nó ảnh hưởng rất là tai hại đến cơ thể của chúng ta. Thứ hai nữa là nó làm tăng cái nồng độ cortisol, có nghĩa là cái hormone mà nó làm cho cơ thể căng thẳng. Và cái cortisol này khi mà nó bị tăng lên á, thì nó làm giảm cái vấn đề tổng hợp protein, mà tổng hợp protein có nghĩa là có việc nhân bào trong con người, việc phát triển trong con người và sinh học. Thì cái cortisol này khi mà nó tăng nó làm giảm cái việc đó xuống. Rồi và cái thứ ba là nó tăng cái khả năng chúng ta bị nhiễm bệnh rất là nhanh.
Many of you may have heard of this disorder. It's called post-traumatic stress disorder. We see it in many soldiers that are on the front lines of fighting in various wars in the world. In the United States, this has been a very big problem, most recently in the case of the conflicts that are going on in the Mideast, where a lot of American soldiers have been deployed as part of our efforts to try to seek peace there. Và bây giờ chúng ta cùng đi quay về nước Mỹ với cái vấn đề PTSD, có nghĩa là rối loạn stress sau sang chấn. Tất nhiên là chúng ta cũng hiểu được là vấn đề chính trị trên thế giới thì ở nước Mỹ thường phải can thiệp vào rất là nhiều, và người ta phải thường gửi các chiến binh này đi đánh nhau ở tất cả mọi nơi trên thế giới, bất cứ nơi nào có xung đột. Và những người này mà sau khi mà trở về nước Mỹ là người ta đã phải trải qua một giai đoạn vô cùng sang chấn, nghĩa là phải giết người và nhìn thấy đồng đội của mình chết, và cái đó người ta gọi là hội chứng PTSD, là rối loạn stress sau sang chấn. Many of these soldiers come back to the United States after having served under very traumatic, very frightening situations where they have these nightmares and recollections of very tragic events that they experienced while they were there. One of the things that we know about this is that these individuals experience these very exaggerated arousal responses to a variety of different environmental stimuli, things that they hear, for example, and it's a very frightening experience for them. Những người này sau khi mà trở về nước Mỹ thì cái việc đầu tiên mà người ta cảm giác được trong cuộc sống đó là người ta gặp nhiều ác mộng hơn. Ban đêm thường là gặp ác mộng, và những cái ác mộng này nó diễn ra rất là bền bỉ và lâu ngày, và sau đó người ta có thể có xu hướng là rất là muốn tránh né hoặc là muốn đè nén lại cái việc nhớ lại những sự việc đã qua, mà chuyện này nó lại tình thế là càng trầm trọng hơn. Và cái cuối cùng đó là người ta có thể phản ứng rất là mạnh với tất cả những cái gì kích thích ở xung quanh, nghĩa là tiếng động, rồi tiếng ồn, rồi tất cả những cái kích thích khác, thì người ta xu hướng là phản ứng nhạy cảm hơn và mạnh hơn rất là nhiều. Thì người ta có cái mức độ nồng độ cortisol trong cơ thể ngay sau khi mà người ta quay về nước Mỹ thì nó thấp. So, treating stress-related disorders, I mean, I'll just mention three. Dr. Loam could tell us a lot about this for sure, but this is generally how we go about treating individuals that are what we categorize as being stress-related disorders, like post-traumatic stress disorder, for example. There's stress prevention, that is, give people control. Again, prevention is the best thing that we can do, really, to prevent the impact of stress upon us. Secondly, CBT, cognitive behavioral therapy, and also anti-anxiety drug. The things I talked about. Here is the challenge, I think, for psychology today. The challenge is this. The challenge is to create societies, better societies, to allow people to be happier, to allow people to be more fulfilled. And the research on stress indicates that the way in which we can do that is to change cultures, to change organizations where people don't really have control, where they don't really have input into the kinds of decisions that are being made every single day. So maybe psychology can play a role in this in terms of improving societies where those societies, those organizations are ones in which there are these very important kinds of hierarchical situations which can be improved simply by giving people more control, more input into the kinds of decisions that are being made. Vậy thì cái thử thách của tâm lý học ở trong vấn đề này là gì? Chúng ta biết được là thay đổi một cái văn hóa ở trong tổ chức, trong doanh nghiệp hoặc là trong trường học, ở trong nơi làm việc của chúng ta là rất là phức tạp. Có nghĩa là nếu mà một nơi nào đó người ta đã quen theo kiểu như là một người kiểm soát và tất cả mọi người bên dưới bị đè nén bởi cái sự kiểm soát đó thì nó rất là phức tạp. Như vậy, một trong những cái thử thách rất lớn của chuyên gia tâm lý làm việc ở trong công sở, làm việc trong trường học, làm việc trong tất cả mọi nơi mà nó thuộc một cái tổ chức nào đó, thì cái vấn đề lớn nhất của người ta đó là phải hướng dẫn cho những cái nơi đó có một cách tương tác tốt hơn, có nghĩa là trao quyền được ảnh hưởng đến quyết định chung cho con người,
để người ta cảm thấy đỡ bị căng thẳng hơn trong công việc, để người ta có thể có một sức khỏe tốt hơn, người ta sức đề kháng tốt hơn, và người ta có một cái mặt thể lý tốt hơn rất nhiều. Nếu mà người ta không được ảnh hưởng đến quyết định, người ta luôn bị chèn ép với quyết định, thì cái chuyện đó nó sẽ không thể làm người ta vui vẻ và hạnh phúc trong công việc được. Như vậy cái thông điệp ở đây đó là nhà tâm lý phải làm sao để trong cái nơi mà người ta làm việc, người ta có thể được trao quyền và người ta được trân trọng vào những đóng góp của người ta trong tổ chức. Okay, thank you. And I will show the videotape now. Unless you want to take a break, sister, you want to take a break first? Dạ, mọi người có cần Okay. nghỉ làm, chắc mình nghỉ làm chút, xong rồi mình sẽ coi một cái đoạn video clip ngắn.